Kinh kính thánh giá Chúa. Lạy Thiên Chúa toàn năng, đã chịu chết trên thập giá vì tội lỗi con. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin ở với con. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin là niềm hy vọng của con. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin cho con tránh khỏi mọi gươm đao, vũ khí và giặc giả. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin ban xuống cho con mọi ơn lành. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin cho con tránh khỏi mọi sự dữ. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin cho con đạt đến con đường cứu rỗi. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin xua đuổi khỏi con mọi tai ương chết chóc. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin ngăn ngừa mọi tai biến phần xác và thế tục cho con được an lành. Lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô, xin cho con tránh khỏi bệnh dịch tả và mọi bệnh truyền nhiễm. Con xin thờ lạy thánh giá Chúa Giêsu Kitô bây giờ và đời đời. Lạy Chúa Giêsu Nazareth, đã chịu đóng đinh trên thập giá, xin thương xót chúng con. Xin xua đuổi khỏi người con các thần dữ luôn ám hại bây giờ và mãi mãi. Amen. Nhân danh máu châu báu rất thánh Chúa Giêsu Kitô, nhân danh mầu nhiệm nhập thể làm người cứu chuộc và dẫn đưa chúng con trên cõi trường sinh. Quả thật, Chúa Giêsu Kitô đã ra đời làm người đêm Giáng sinh và chịu chết trên thánh giá ngày thứ sáu tuần thánh. Amen.